Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Địch tập kích. Bảo vệ chủ thượng. Ta đang ở đâu? Người mới đến. Người dám giành địa bàn của lão tử. Tên vô lại kia, đứng lại. Ta nói cho người biết, hôm nay ta dù có chết cũng sẽ không gả cho cái tên giả xấu xí kia. Đứng lại. Lão Quyền, đừng thấy hắn gầy như que củi, thể lực cũng tốt đấy. Đồ ngốc, đồ vô dụng. Tiên nữ hạ phàm, một tên cũng không canh nổi. Lão đại, chẳng phải vì trước đây chúng ta đi khắp nơi bắt rẻ, bây giờ cả Đại Ngụy quốc, đàn ông thấy người đều phải tránh. Ê đợi đã, cô là tiểu thư nhà họ Tiêu, không phải thì là ai? Lão đại của chúng ta là muội muội của đại tướng quân Trấn Bắc, quốc sắc thiên hương, tuyệt sắc giai nhân. Đố vỗ lại nhà ngươi lại không biết hàng. Chồng cũng được đấy chứ, không đáng sợ như lời đồn. Nói nhảm ít thôi. Lột hết đồ hắn cho ta, rửa sạch sẽ, trói về bái đường. Được rồi, lột hết. Đừng. Chưa cho ta một bộ đồ chứ? Trời ơi, giải thế. Nhìn cho kỹ, mỗi điều trên đây sau này ngươi đều phải làm được. Làm rể thật sự được vạn lượng hoàng kim sao? Vậy ta chẳng phải không cần bị mắng là một tên ăn mày hôi hám. Hơn nữa, to tròn phết chứ bộ. Thành giao. Từ hôm nay trở đi, ngươi hãy đổi tên thành Tiêu Kỳ, ngoan ngoãn phối hợp theo yêu cầu của bàn tiểu thư. 1 vạn lượng là của ngươi. Nương tử nói gì thì là đó. Ngươi còn dám nói nhằng nói cuội, tin hay không ta đánh ngươi. Chúng ta đã bái đường thành thân rồi. Ta không gọi nàng là nương tử thì gọi là gì? Gọi là tiểu thư. Vâng, tiểu thư. Nhà giàu thật phiền phức. Nếu không phải vì 1 vạn lượng này, ta mới không muốn gả cho cô. Yên tâm, ta chỉ cần một phu quân hữu danh vô thực, sẽ không làm gì ngươi. Cứ chờ đấy. Sẽ có một ngày, tiểu gia ta sẽ quang minh chính đại chinh phục cô. Đừng nghĩ những gì không nên nghĩ. Nếu không... Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim. Ngươi làm gì đấy? Nương tử, không phải muốn động phòng sao? Muốn động phòng phải không? Bàn tiểu thư ta thỏa mãn ngươi. Cô muốn làm gì? Ta chính là 1 vạn lượng hoàng kim của cô mới chính thức cưới về. Điều khoản thứ 280. Dám đụng vào giường của bàn tiểu thư, ta sẽ phế gân tay ngươi. Xin lỗi. Ta không cố ý. Xin lỗi. Đứng lại. Lại đây. Còn không mau nối lại cho ta. Ngươi được nước làm tới phải không? Lợi dụng lão đại của chúng ta hả? Ta đã nói bao nhiêu lần rồi, không cố ý. Hơn nữa, ta cũng là lần đầu tiên. Ta và lão đại nếu không phải thấy người sắp chết cứu ngươi, ngươi bây giờ đã tránh ra. Ngươi thật sự chỉ là một tên ăn mày. Không thì sao? Nói xong là ở rể sẽ cho 10.000 lượng. Ta đến bây giờ ngay cả vàng cũng chưa thấy. Ngươi đã thấy tên ăn mày nào biết võ công chưa? Ngươi mà đúng là trông cũng được, nhưng bây giờ nhìn thế nào cũng không giống một tên ăn mày bình thường. Lão đại, ngươi đừng để bị hắn lừa. Tên này bồ mép tép nhầy, bụng đầy nước xấu, nhìn là biết không phải người tốt. Nửa tháng trước, ta một giấc tỉnh dậy ở trong đống ăn mày, không giấu gì các người, chính ta cũng không biết ta là ai. Người xem, còn nói mình không biết võ công. Mau bảo vệ chủ thượng. Đừng giả vờ nữa, tên vô lại lão đại chúng ta xử lý người thế nào. Đại phu,
Hắn rốt cuộc chết chưa? Cậu chủ trước đó hình như đã trúng độc. Độc tố lan rộng làm tổn thương đầu, cho nên mới dẫn đến tình trạng hiện nay. Trúng độc, có cách nào chữa trị không? Độc này tuy không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng bây giờ lão phu chỉ có thể tạm thời châm cứu để kiềm chế. Đừng chạm vào ta. Đừng. Tên ăn mày này rốt cuộc đã trải qua những gì? Chủ thượng. Chủ thượng thứ tội, thuộc hạ đến cứu giá chậm trễ, kính xin chủ thượng trách phạt. Kính xin chủ thượng trách phạt. Các ngươi là ai? Các ngươi là người Bắc Quyên. Chủ thượng, người không nhớ sao? Người thân Trinh mất tích sau đó. Huynh đệ đã luôn tìm kiếm tin tức của người, không ngờ người lại lưu lạc đến đây. Là lỗi của thuộc hạ. Người nói ta là hoàng đế Bắc Quyên. Chủ thượng, Tề Vương hiện nay nắm trọng binh, nắm giữ triều chính, Bắc Quyên nội chiến thảm liệt. Người nhất định phải quay về chủ trì đại cục. Chờ đã. Ý người là ta hiện tại bị soán ngôi, chúng thần bên ngoài còn 10 vạn tinh binh, chỉ cần chủ thượng xuất hiện, tùy thời nghe lệnh, giết về cung. Vậy là các người hiện tại không chỉ thân vô phân văn, còn có khả năng bị cái gì? Tề Vương truy nã. Cái này, các người coi ta là kẻ ngốc sao? Chỉ bằng một câu nói của các người muốn lừa ta đi làm bia đỡ đạn cho các người sao? Các người mơ đi. Chủ thượng, đây chính là liên quan đến sinh tử tồn vong của Bắc Quyên. Chủ thượng, không đi. Tiểu gia ta hiện tại là con rể phủ Tĩnh Bắc tướng quân, hưởng vinh hoa phú quý, mới không muốn đi chịu chết. Ta nói cho các người biết, các ngươi bây giờ tốt nhất thả ta đi. Nếu để Tiểu gia biết các ngươi là do Bắc Quyên phái tới, các ngươi đều phải chết. Nếu chủ thượng đã có an bài, vậy thuộc hạ lập tức nghe lệnh. Nếu có nhu cầu, thổi còi là được. Còi vàng cho ta. Ta có thể đi chưa? Cùng tiễn chủ thượng. Sau khi ngài thân Trình mất tích, huynh đệ vẫn luôn tìm kiếm tin tức của ngài. Ngươi xem, còn nói mình không biết võ công. Chẳng lẽ ta thật sự là người mà bọn họ nói hoàng đế Bắc Quyên gặp đại nạn? Phế vật, phế vật, phế vật. Ngươi ngay cả một tên bệnh tật cũng không canh giữ được. Lão đại, ta sai rồi. Nương tử, ta về rồi. Ngươi gọi ta là gì? Tiểu thư. Sao ngươi còn dám chạy loạn khắp nơi? Ngươi có biết mình sắp chết không? Ta không phải vẫn sống tốt sao? Nếu ngươi còn dám rời khỏi tầm mắt của bổn tiểu thư, ta sẽ lột ra ngươi. Ngươi có tin không? Nương tử đang lo lắng cho ta. Nương tử cẩn thận. Tên hồi thối, tránh xa tiểu ngôn ra. Tên hồi thối, chỉ bằng ngươi mà cũng dám mắng tiểu ngôn. Thái tử điện hạ xin tự trọng, ta đã thành thân rồi. Đúng vậy, ta chính là Tiêu Mục Ngôn, phu quân cướp được. Tiểu ngôn, sao nàng có thể nhân lúc ta xuất cung tìm thầy thuốc mà lại tìm phu quân khác? Nàng chỉ có thể thuộc về ta. Ngươi là thái tử thì ngươi có thể cướp đoạt sao? Ta nói cho ngươi biết, cô ấy chỉ thuộc về mình cô ấy, không thuộc về bất kỳ ai. Ngươi láo xược, ai cho phép ngươi nói chuyện với ta như vậy? Đồ hạ lưu như ngươi, ta gặp nhiều rồi. Chẳng qua là ham muốn quyền thế nhà họ Tiêu, mơ tưởng ăn bám, một bước lên trời phải không? Người là do ta tự mình chọn, hoàng thượng cũng không trách tội. Thái tử điện hạ đây là muốn nghi ngờ quyết định của hoàng thượng sao? Nàng đừng làm loạn nữa, cùng ta thành hôn đi. Ta sẽ đi nói với phụ hoàng để người ban hôn cho điện hạ. Xin tự trọng. Được lắm Tiêu Mục Ngôn, các ngươi quả nhiên có vấn đề. Vậy bây giờ ta là cái gì? Nô tài nhà họ Tiêu sao? Thái tử điện hạ xin mời về cho. Có phải vì tên hôi hám này không? Cùng lắm thì ta nuôi hắn là được. Cái gì? Ngươi muốn nuôi ta?
Ngươi muốn nuôi ta? Tên ăn mày hôi hám, ngươi nghe cho rõ đây. Ta từ nhỏ cùng Tiểu Ngôn thành mai trúc mã. Ta không cưới ai ngoài nàng, chỉ cần ngươi bằng lòng chủ động hòa ly với nàng. Ngươi muốn bao nhiêu tiền, ta đều trả được. Tốt lắm, tiểu gia ta ngày ngày vàng bạc vạn lượng cung phụng. Thái tử điện hạ chỉ cần bằng lòng, ta sao lại làm khó với tiền. Ngươi vô lại, đồ bóc lột. Ngươi và Tiêu Mục Ngôn thành mai trúc mã, mà nàng không muốn gả cho ngươi, chứng tỏ ngươi còn không bằng tên hội hám này đâu. Ngươi đâu? Đánh hắn cho ta. Thái tử điện hạ, ngươi làm đủ chưa? Tiểu Ngôn, ta, Tiêu Mục Ngôn, thân phận thấp kém, xứng với tình cảm của Thái tử điện hạ. Sau này chúng ta đừng gặp nhau nữa. Mời đi. Tên ăn mày hôi hám, ngươi cứ đợi đấy. Thái tử điện hạ, nhiều tiền ít tiền không quan trọng, ta đợi ngươi. Ngươi còn dám động thủ với Thái tử điện hạ? Đứng lại. Tiêu Kỳ, ngươi thái độ gì vậy? Ta thái độ gì? Cô thái độ gì? Hắn ta đã động thủ với ta như vậy, chẳng lẽ ta phải quỳ lạy hắn? Vạn lượng đưa ta, đường ai nấy đi. Ngươi có ý gì? Có ý gì? Tiêu Mục Ngôn, đừng tưởng ta không nhìn ra. Cô và tiểu thái tử này là thế nào? Tiêu Mục Ngôn, đừng tưởng ta không nhìn ra. Cô và tiểu thái tử này là thế nào? Sao hắn ta lại biết được? Hoàng thượng bệnh nặng lâu ngày, thái tử lại đi tìm thầy thuốc ở ngoài. Tướng quân hiện nay nắm giữ binh quyền, chỉ cần có thể giúp tiểu thư. Không được, không thể lôi Tiểu Ngôn vào chuyện này. Tướng quân, người thật sự không thể giấu nữa. Chỉ cần tiểu thư trở thành thái tử phi, chúng ta sẽ không còn xa thành công nữa. Chẳng lẽ đúng như lời đồn bên ngoài, huynh trưởng có ý định mưu phản? Đây chính là tội chết. Lão đại, tên ăn mày thối tha này sống dở chết dở, sao người cứ nhất định phải mang hắn về nhà thành thân? Cái gì? Lão đại, đừng nghĩ quẩn trong lòng chứ. Thái tử điện hạ, im miệng, không được nhắc đến thái tử nữa. Người nhớ kỹ, Tiêu Mục Ngôn ta tuyệt đối không thể gà vào hoàng thất. Ca, xin lỗi, ta không thể giúp huynh. Chẳng lẽ... Nói, người đã biết những gì rồi? Nói, người đã biết những gì rồi? Nhất định là cô đã nuôi tên mặt trắng nào khác ở bên ngoài, lại không dám đắc tội với thái tử gia, cho nên mới không tiếc bỏ ra 1 vạn lượng hoàng kim. Ta, một kẻ không quyền không thế làm bia đỡ đạn, nghĩ sau khi xong việc sẽ đá ta một cái, rồi cùng tên mặt trắng đó cao chạy xa bay, có phải không? Ngươi thật sự nghĩ như vậy sao? Ta nói cho cô biết, mặc dù ta là một kẻ nghèo kiết xác, nhưng ta tuyệt đối sẽ không làm chuyện phá hoại hôn ước của người khác. Hơn nữa, lần này là tên tiểu thái tử đó tìm ta gây phiền phức, lần sau thì sao? Hoàng đế hay là hoàng hậu? Trên khế ước viết rõ ràng, ngươi tự nguyện bán thân cho Tiêu phủ 3 năm và phải đáp ứng vô điều kiện bất kỳ yêu cầu nào. Bán thân 3 năm, chữ của chính ngươi viết, ngươi không nhận ra sao? Mặc dù lúc ta ký là vì cô xinh đẹp, nhưng chủ yếu vẫn là vì 1 vạn lượng hoàng kim đó. Cô muốn ta tiếp tục ở đây cũng không phải là không được. Thêm tiền cho ta. Gần đây dân tị nạn ở biên giới nổi loạn, ta đã đem toàn bộ gia sản quyên góp cho dân tị nạn rồi. Cô Tiêu Mục Ngôn, cô thật gian xảo. Cái gì mà ở rể tồi tàn? Tiểu gia ta không làm nữa. Ngươi dám? Ca, sao huynh lại về rồi? Ca, sao huynh lại về rồi? Nếu ta không về nữa, sợ là ngươi muốn lên trời rồi. Ta không quan tâm, dù sao ta cũng đã tuyển người rồi. Em rể này huynh không nhận cũng phải nhận. Hai huynh muội các người đúng là người một nhà. Đừng suốt ngày múa đao múa kiếm nữa. Cô của tiểu gia ta rất quý giá đấy. Muội muội của Tiêu Nhược Viễn ta, là ngươi nói cưới là cưới, nói bỏ là bỏ sao? Nếu về sau còn để ta nghe ngươi nói những lời này nữa, ta sẽ cắt lưỡi ngươi cho lửa ăn. Lại đây. Cút. Các nạn nhân đang xem phim tạp kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Một lần vấp ngã, một lần khôn lớn, đàn bà đẹp đều là thuốc độc. Tiêu Mục Ngôn, đợi ta làm hoàng đế Bắc Nguyên, sẽ khiến cô khóc không kịp. Người có biết người gả cho một tên phế vật như vậy, danh tiếng của người sẽ hoàn toàn mất hết. Huynh quan tâm là danh tiếng của ta hay là danh tiếng của Tiêu tướng quân? Người nói vậy là có ý gì?
Là ta không thể gả cho thái tử điện hạ, ngăn cản con đường thăng quan phát tài của huynh, hay là ta tán ra bại sản khiến huynh mất hết mặt mũi? Đây là cái nhìn của ngươi dành cho đại ca. Thôi, ngươi muốn làm gì thì làm, tùy ngươi. Thằng nhóc đó trông cũng được, thể chất cũng không tệ. Ngày mai cho nó theo ta đến quân doanh tìm một chức quan nhỏ, coi như làm chút việc chính đáng. Không cần, hắn bây giờ thế này là tốt rồi. Người có biết lời đồn bên ngoài không, là muốn giết người đấy. Đường ta chọn, ta tự đi, không cần huynh quản. Nhà họ Tiêu các người thật to gan. Là Vương công công, nếu để ông ta biết huynh tự ý về kinh, nhất định sẽ đi thổi gió bên tai hoàng hậu. Tiêu Mục Ngôn đâu? Tạp gia hôm nay đến đây đại diện cho hoàng hậu nương nương, đưa Tiêu Mục Ngôn vào cung trị tội. Người chính là đồ hôi hám Tiêu Mục Ngôn nhặt được. Tiểu gia ta có tên có họ, gọi là Tiêu Kỳ. Tạp gia hôm nay đại diện cho hoàng hậu nương nương. Người dám cãi lời? Tiêu Mục Ngôn đâu? Kêu cô ta ra đây. Tiểu thái tử này bị thiệt rồi, chạy đi mách mẹ. Tiểu gia ta không ra ai, thật coi ta dễ bắt nạt. Đồ hôi hám ngươi nhặt được. Không đơn giản như vậy đâu. Thế tử ta thân thể yếu, không tiện gặp khách. Thái y trong cung đang bắt mạch cho nương nương. Tiêu tiểu thư bây giờ xuất phát vẫn còn kịp. Không phải ta nói ngươi không hiểu sao? Tai người nếu không tốt thì thiến đi. Ngươi. Tiêu Mục Ngôn là tiểu thư phủ Tĩnh Bắc tướng quân, vậy mà không biết liêm sỉ, gả cho ngươi một tên phế vật. Hoàng tộc còn mặt mũi nào? Thánh thượng còn mặt mũi nào? Thánh thượng hiện giờ long thể bất an, thái tử còn biết tự mình xuất cung tìm kiếm danh nghi. Ngươi không ở trong cung hầu bệnh, ngươi còn dám nhắc đến thánh thượng? Ngươi tên ăn mày hôi hám, ngươi chờ đó, ta nhất định sẽ tâu với thánh thượng và nương nương, buộc tội ngươi đại nghịch bất kính. Về nói lại với thái tử của các ngươi, Tiêu Mục Ngôn hiện là thê tử của Tiêu Kỳ ta. Muốn động đến nàng, hãy hỏi xem tiểu gia ta có đồng ý hay không. Không được đánh. Hắn còn bị thương, hắn dám ăn nói hỗn xược, đụng chạm nội thần. Nếu ngươi không muốn Tiêu gia chúng ta gặp nạn thì tránh ra. Hắn là người của ta, muốn đánh thì ta đánh. Anh vợ đánh ta không được, nương tử đánh ta, ta nhận. Đánh. Xin lỗi, ta ra tay hơi mạnh. Không sao, nếu ta bị đánh tàn phế thì sau này nàng nuôi ta là được. Xin lỗi. Ngươi không phải muốn đi sao? Cô nói xem rốt cuộc là vì sao? Đường đường là thái tử phi không làm, lại muốn chiêu mộ ta làm rể. Chẳng lẽ là vì bị dung mạo ngọc thụ lâm phong của ta và đầu óc thông minh tuyệt đỉnh chinh phục? Điều khoản thứ 18, chuyện không nên quản thì ít quản. Ta bây giờ là phò mã của Tiêu gia danh chính ngôn thuận. Dù cô có bí mật gì, ta sẽ giúp cô. Nếu sau này ta không có 1 vạn lượng cho người, người cũng bằng lòng. Ta vì cô mà thành ra thế này, cô còn không biết ai là thật lòng. Ngươi chẳng lẽ là do nhà nào phái tới do thám, giả dạng cố ý gây chia rẽ? Cô đã thấy tên do thám nào thảm hại như ta chưa? Nói đến cùng, cô vẫn không tin ta phải không? Vậy vết thương đao kiếm trên người ngươi là sao? Trước đó còn trúng độc. Trúng độc? Không phải cô là con gái sao? Sao lại thô lỗ như vậy? Ta đường đường là một trang nam tử, đều bị cô nhìn thấy hết rồi. Trước đó, ngươi không phải nói đối với ta là thật lòng sao? Bây giờ lại không cho nhìn. Ta bị thương, không tiện. Ta cứ muốn xem. Sao? Xấu hổ à? Chủ thượng.
Đến rồi. Chuyện quá khứ tuy ta không nhớ rõ, nhưng Bắc Uyên, ta sẽ không bỏ mặc. Thuộc hạ sẽ sắp xếp cho chủ thượng hồi cung, không cần vội. Trời muốn nó diệt vong, ắt sẽ khiến nó điên cuồng. Để Tề Vương kia đánh nhau trước đi, đến lúc đó ta sẽ xử lý hắn cũng không muộn. Chủ thượng anh minh, bây giờ có việc quan trọng hơn, muốn giao cho người đi làm. Việc gì? Ta muốn tra rõ toàn bộ thông tin của huynh muội nhà họ Tiêu, không bỏ sót chi tiết nào. Sao? Có vấn đề? Thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Này, thuận tiện điều tra xem ta trúng độc gì, nhanh chóng tìm ra thuốc giải. Chủ thượng trúng độc rồi. Nhỏ tiếng thôi, chưa bị độc chết mà đã bị người hại chết rồi. Tướng quân, ngài thật sự không thể giấu nữa. Chỉ cần tiểu thư trở thành thái tử phi, chúng ta sẽ không còn xa thành công nữa. Huynh có chuyện gì giấu muội phải không? Có vài chuyện huynh không muốn muội bị liên lụy, nhưng huynh là người thân duy nhất của muội trên thế gian này. Muội chỉ muốn huynh sống. Muội công khai kén rể, phân tán tài sản, không gì khác ngoài việc muốn tuyên bố với thiên hạ, nhà họ Tiêu chúng ta không tranh không giành không bằng triều chính. Nhưng muội có nghĩ tới không, chỉ cần muội còn nắm binh quyền, hoàng thượng sẽ không ngừng kiêng rẻ chúng ta. Sao muội lại lấy hôn sự của mình ra làm trò đánh cược? Tiêu Kỳ hắn rất tốt, phải, tuy có chút khéo miệng, nhưng phẩm hạnh đoan chính, cũng coi như đã vượt qua khảo nghiệm. Chỉ là muội bây giờ cảm thấy hắn hình như không phải người bình thường. Yên tâm, ta đã phái người đi điều tra thân thế của hắn. Sau khi ta đi, hai người phải cẩn thận, đặc biệt là trong cung. Tên cung thủ thối tha đó suýt bị lão đại của ta đánh đến mức không xuống giường được. Việc này của ta, nếu ngươi làm được, sẽ được trọng thưởng. Vâng, thái tử điện hạ, ngài cứ chờ xem. Tên ăn mày hôi hám, xem người đấu với ta thế nào. Không ổn rồi, lão đại bị người ta bắt cóc rồi. Là ai dám cả gan bắt cóc đến tận phủ tướng quân? Sợ rằng là kẻ thù của tướng quân chúng ta. Đi. Ta là Tiêu gia cô gia Tiêu Kỳ, tiên ta mang đến rồi đây. Mau thả nương tử của ta ra. Nương tử của ta đâu? Ấy, mở cửa. Xin lỗi, trong này viết ta cũng chỉ là phụng mệnh hành sự, không thể để ngươi phá hỏng ngày vui của lão đại chúng ta. Công tử, đợi ngươi đã lâu. Hay cho tên vô lại nhà ngươi dám giở trò với ta. Ngươi không sợ tiêu mục buôn bè của ngươi sao? Lão đại chúng ta và thái tử điện hạ chỉ là giận dỗi, nhất thời quỷ mê tâm khiếu mới cưới tên phế vật hôi hám ngươi. Quả nhiên là thẩm dụ. Đừng vội, lát nữa sẽ có lúc ngươi vui vẻ. Sao lại thế này? Thái tử điện hạ không phải nói đây là hợp hoàn cổ sao? Hỏng rồi. Thái tử điện hạ, ngươi hại ta thảm rồi. Ta Tiêu Mục Ngôn tự hỏi đối đãi với người không tệ, ngươi lại dám sau lưng ta làm chuyện này. Lão đại, ta làm tất cả đều vì muốn tốt cho người. Từ khi tên ăn mày đó vào Tiêu gia, cho dù trước kia hắn là ăn mày thì cũng là do ta đích thân cưới về. Ngươi cũng phải cung kính gọi một tiếng cô gia. Ta không ngờ hắn lại. Tất cả mọi người đi tìm cho ta. Sống phải thấy người, chết phải thấy xác.
Chủ thượng. Không sao. Không ngờ hợp hoan cổ này lại có thể vô tình bước ra, độc mà Tề Vương hạ năm xưa. Chủ thượng tai qua nạn khỏi, lại khôi phục trí nhớ, ngày sau ắt được hưởng phúc dày. Chúng tướng nghe lệnh, trận chiến cuối cùng ta nhất định thắng. Chủ thượng uy vũ, quân ta tất thắng. Chủ thượng uy vũ, quân ta tất thắng. Hoàng huynh, lần này thân chinh, nhất định cờ mở chiến thắng. Đến lúc đó dù là đại ngụy, cũng sẽ phải cúi đầu xưng thần với Hoàng huynh. Sao lại thế này? Thái tử điện hạ không phải nói đây là hợp hoan cổ sao? Những thứ này đều là do Tề Vương và Đại Ngụy Hoàng hậu cấu kết trong ngoài, có ý đồ mưu phản. Tiêu gia là tay sai của Đại Ngụy Hoàng hậu, Tiêu Mục Ngôn lại lấy oan báo ân chủ thượng. Chủ thượng định xử lý thế nào? Chuyện này không liên quan đến Tiêu gia, ta muốn đối phó là Tề Vương và Đại Ngụy Hoàng thất. Tiêu Kỳ nếu người không chết thì ra đây cho ta. Hắn bất quá chỉ là một kẻ ất ơ ngoài đường, quen nhìn lợi ích nhỏ nhoi, lại tham lam vinh hòa phú quý, ai cho tiền nhiều thì đi theo người đó. Nàng nghĩ hắn có thể có mấy phần chân tâm. Thái tử điện hạ, ta kính ngài là Thái tử điện hạ, nên có vài lời phải nói rõ với ngài. Ngài và ta là thanh mai trúc mã không sai, nhưng chẳng phải là vì thánh thượng kiêng rẻ huynh ta công cao cái chủ nên mới lấy ta làm con tin để uy hiếp hắn sao? Phải, đó là chủ ý của phụ hoàng ta, nhưng ta đối với nàng là thật lòng. Nếu trái lời thề, ta tình nguyện bị trời đánh sét đánh. Ta đối với điện hạ chỉ có quân thần trí nghĩa, không có gì khác. Vậy nên dù là tên tiểu tử đó, nàng cũng không muốn thành hôn với ta sao? Danh tiếng ta bây giờ đã chẳng ra gì, không dám làm ống uế thanh danh của điện hạ. Tiêu Mục Ngôn này đúng là không biết điều. Thái tử điện hạ đối với nàng ta một lòng si mê, nàng ta lại chẳng thèm nhìn người lấy một cái. Thái tử điện hạ khi nào phải chịu ủy khuất như vậy? Tiểu Ngôn, nàng là của ta, mãi mãi là của ta. Đây chẳng phải là Tiêu gia đại tiểu thư danh tiếng lẫy lừng của chúng ta sao? Sao không thấy tên tiểu khất cái nhà ngươi đâu? Tên khất cái thối tha đó chết từ lâu rồi. Tiêu tiểu thư giờ là của phụ rồi. Tiêu Kỳ, các người đi tìm bên đó, nhanh lên. Ta không quan tâm ngươi là ai, ta chỉ cần ngươi sống. Phương Thanh Vận, ta và ngươi không oán không thù, tại sao ngươi lại làm vậy? Ngươi nói xem, nếu ta rạch nát khuôn mặt nhỏ nhắn này của ngươi, Thái tử điện hạ còn muốn ngươi nữa không? Thích thái tử, sao ngươi không nói sớm, để tên tể tướng quyền thế ngập trời của ngươi thổi gió bên tai hoàng hậu là được. Ta ghét nhất là cái bộ mặt này của ngươi. Hôm nay ta sẽ dạy dỗ con tiện tỳ nhà ngươi, xem ngươi còn làm mưa làm gió thế nào. Ngươi cho ta ăn cái gì? Ngươi chẳng phải thích mấy của phụ nhỏ bé thế này sao? Rẻ cho ngươi rồi, cảm ơn tiểu thư. Phương Thanh Vận, ngươi dám động vào ta, đại ca ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tiểu mỹ nhân, để đại gia ta yêu thương ngươi nào. Ngươi dám động vào ta, đại ca ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tên đại ca vô dụng của ngươi, cha ta đã sớm nhìn hắn không vừa mắt rồi. Lần này xuất binh Bình Định, cũng có thể đang trên đường. Đại ca ta sẽ không sao đâu. Đồ phế vật vô dụng. Chỉ khi ngươi chết, ta mới có thể trở thành thái tử phi chân chính. Dừng tay. Tiêu Kỳ, ngươi thực sự còn sống, tên ăn mày hôi hám. Ngươi không chết, đứng lại. Ngươi dám tới, ta sẽ giết nàng ta. Thái tử nghe tin Tiêu Mục Ngôn mất tích, đang cho người tìm kiếm khắp thành. Ngươi là cái thứ gì? Tại sao ta phải tin ngươi? Nhanh, có một cái sân ở đây, mau vào đi. Hỏng rồi, không thể để thái tử điện hạ phát hiện. Ngươi dám lại gần, ta sẽ giết nàng ta. Nhanh, có một cái sân ở đây, mau vào đi. Hỏng rồi,
Không thể để Thái tử điện hạ phát hiện. Xin lỗi, ta đến muộn rồi, ta không cho phép người biến mất nữa. Người có bị thương không? Bọn họ có đánh người không? Người trốn ra bằng cách nào? Cô hỏi nhiều như vậy, ta nên trả lời câu nào trước? Yên tâm, ta không sao. Ta sẽ khiến tất cả những kẻ đã làm hại cô đều phải trả giá. Đừng! Cô ta vừa muốn giết cô. Cô ta vừa muốn giết cô. Đó là vợ cả của Phương thừa tướng, sinh ra ở quê nhà Bắc Quyên từ nhiều năm trước. Sau này thừa tướng phát đạt, 4 năm đàng hầu thiếp, sinh cho hắn ta một đống con trai. Cô ta cũng không còn ai biết đến. Cô ta ngày thường yếu đuối như liễu. Người bệnh nặng như vậy, lấy đâu ra gan dám giết người chứ? Chỉ là hơi kiêu ngạo một chút thôi, muốn ta gặp khó khăn chút thôi. Người hãy nghĩ đến việc cô ta cũng coi như lớn lên cùng ta. Tha cho cô ta một mạng. Mọi người đều đồn ta là thái tử phi tương lai, nhưng ta đối với thái tử tuyệt đối không có chút tình cảm nam nữ nào. Trước đây không có, sau này cũng sẽ không. Tiêu Mục Ngôn là con của thái tử tiền triều Đại Ngụy. Hoàng đế Đại Ngụy năm đó chẳng qua chỉ là một phiên vương, phát động binh biến tàn sát cả Đông cung tiền triều. Hộ vệ thái tử được lệnh bảo vệ Âu chúa chạy trốn là nàng. Không ngờ lại là nàng. Huynh đệ nhà họ Tiêu che giấu thân phận nhiều năm, sợ rằng là muốn khiến Đại Ngụy long trời lở đất. Tiểu Ngôn, nàng yên tâm, dù sau này thế nào, ta nhất định sẽ bảo vệ nàng bình an. Ai cho người cái gan dám động vào người của ta? Ta chỉ muốn thay thái tử điện hạ dạy dỗ nàng một chút. Thái tử điện hạ đối với nàng tốt như vậy, nàng lại chẳng hề biết điều. Ta là thay thái tử điện hạ cảm thấy không đáng. Cô thay ta dạy dỗ nàng sao? Cô cho rằng cô là cái thá gì? Người của ta tự sẽ xử lý. Cô nếu còn dám xen vào việc của người khác, ta sẽ xử lý cả cô. Cô vừa nói, cái tên hôi hám này chưa chết. Chưa. Đúng vậy. Nếu hắn dễ dàng chết như vậy thì chẳng thú vị chút nào. Thái tử điện hạ, ngài nhất định sẽ đến cầu xin ta. Đại phu, tình hình rốt cuộc thế nào? Sợ rằng đây là chúng phải băng phách dương hồn độc trăm năm khó gặp. Băng phách dương hồn độc. Tiểu Ngôn, cô ấy sao rồi? Sao rồi? Độc băng phách dương hồn, âm dương tương xung, băng hỏa giao nhau. Nhờ phúc của thái tử điện hạ, Tiểu Ngôn bây giờ sống không bằng chết. Nếu không tìm được thuốc giải trong bảnh này, tiểu thư sợ rằng vô phương cứu chữa. Độc băng phách dương hồn, không thể nào. Loại độc này đã sớm từ vài trăm năm trước biến mất không dấu vết rồi. Tiểu Ngôn làm sao có thể? Phương Thanh Vận, tên hôi hám, gan to thật, dám xông vào phủ thừa tướng. Người đâu? Thuốc giải ở đâu? Thuốc giải gì? Ta không biết ngươi đang nói gì. Ta không muốn nói lần thứ hai. Đừng tưởng ngươi cùng Tiêu Mục Ngôn học được chút võ mèo cào, ta sẽ sợ ngươi. Hôm nay nếu ngươi giết ta, Tiêu Mục Ngôn nàng nhất định. Mặt của ta. Người đâu? Mau tới bắt hắn lại cho ta. Thuốc giải ở đâu? Thuốc giải ở đâu? Vô lễ, ngươi lại dám xông vào phủ thừa tướng của ta. Cha, ngươi nhất định phải làm chủ cho con gái. Ngươi dám tự ý điều binh, ngươi không sợ mất đầu sao? Đồ ăn bám vô dụng, ngươi hiểu cái gì? Đây là hoàng hậu nương nương ân chuẩn, vinh dự hàng đầu của Đại Ngụy quốc ta, là loại tư thông với hoàng tộc Bắc Quyên, bán đứng bí mật triều đình sao? Ngươi làm sao?
Còn không mau bắt tên súc sinh này cho ta. Dạ. Tên vô lại này, sao giờ lại như biến thành người khác vậy? Ta không hứng thú với chuyện triều đình của các ngươi. Nhưng hôm nay, nếu ta không lấy được thứ ta muốn, ngươi biết hậu của đấy. Nghịch nữ, còn không mau giao thuốc giải ra. Cha, con là con gái ruột của người mà. Là cô ta, Tiêu Mục là cô ta. Ngông cuồng, ngỗ ngược, làm hại mạng người, độc ác tột cùng. Phương gia ta đời đời trong sạch, sao có thể chứa chấp loại súc sinh như ngươi? Được, ta nói cho ngươi biết, băng phách dương hồn độc, nó căn bản không có thuốc giải. Thứ ta không có được, ai cũng đừng hòng có được. Băng phách dương hồn độc, không có thuốc giải. Không có thuốc giải. Thật tốt khi còn được gặp lại ngươi. Yên tâm, có ta ở đây, cô nhất định sẽ không sao. Tiêu Kỳ, Tiểu Ngôn, lạnh quá. Kế hoạch của chủ thượng không ai địch nổi. Tề Vương đã bị giam cầm sám hối, giờ trong cung trên dưới một lòng, chỉ đợi chủ thượng khải hoàn. Tìm được người muốn tìm chưa? Thuộc hạ đã sắp xếp ổn thỏa, chủ thượng đêm nay có thể khởi hành. Tiểu Ngôn, cô nhất định phải đợi ta trở về. Thái tử điện hạ, ta tưởng người không muốn gặp ta nữa. Phương Thanh Vận, độc của Tiểu Ngôn là do cô hạ. Thái tử điện hạ, đây là thái độ cầu xin người khác sao? Cô dám uy hiếp ta? Giải dược đúng là ở trong tay ta, nhưng mà ta đã hủy rồi. Cô, nhưng cũng không phải là không còn cách khác. Trừ phi thái tử điện hạ đồng ý với ta một điều kiện. Cô tốt nhất đừng giở trò với ta nữa. Thái tử điện hạ, tên khất cái đó đã làm ta bị thương nặng như vậy rồi, ta có nói gì với hắn đâu. Nói, điều kiện gì? Chỉ cần thái tử điện hạ đồng ý cho ta làm chính phi, ta sẽ nói cho người biết tung tích sư phụ ta. Kiếm pháp của tên khất cái đó cũng có chút bản lĩnh, nhưng cô muốn làm thái tử phi, chỉ bằng cô cũng xứng sao? Sư phụ ta y độc song tuyệt, người ta gọi là Tiêu Giao Minh Vương. Chỉ cần tìm được bà ấy, nhất định có biện pháp. Phương Thanh vẫn sớm sống ở vùng quê Bắc Nguyên. Tiêu Giao Minh Vương cũng xác thực có người này. Lẽ nào lần này cô ta nói là thật? Thôi Thần Y, đi với ta một chuyến. Quý nhân y phục sang trọng, phong thái hơn người, sợ là thân phận không tầm thường. Đã là thần y, thần cơ diệu toán thì không cần ta phải ra tay chứ. Thái tử điện hạ nước Đại Ngụy có thỉnh. Ta là Tiêu Giao Minh Vương, danh tiếng lẫy lừng. Quý nhân đến tận cửa bái phòng, chẳng lẽ không biết quy củ của ta? Quy củ gì? Hoàng thất Đại Ngụy và chó, chết cũng không cứu. Ngươi, lão già, không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt. Vô lễ, dám giở trò với lão già này. Chủ thượng mất tích mấy tháng, lão thần cứ tưởng không còn được gặp lại. Người khỏe chứ ạ? Không sao, thần y, ta đến đây là có việc muốn nhờ. Thần y có biết băng phách dương hồn độc phải giải thế nào không? Băng phách dương hồn độc, thái tử tha mạng, ngu xuẩn, phế vật, vô dụng.
Ta bảo ngươi đến xem bệnh không phải để ngươi đến dập đầu. Cút. Thái tử điện hạ, phu nhân ta đang bệnh, ngươi đừng làm phiền giấc ngủ của nàng. Bà ta là ai? Diêm La Minh Vương Thôi Thị Vô Hành. Ta mời bà ấy đến chữa bệnh cho phu nhân ta, không cần báo cáo với thái tử. Người thứ hội hám cũng mời được. Ta đã phái người đến Bắc Nguyên mời Thôi Thần Y. Ngươi mời sợ là kẻ mạo danh. Nếu không phải nhờ ân đức của cô gia nhà họ Tiêu, lão thân ta sẽ không dính vào chuyện này. Rách rưới, bẩn thỉu, mặt chuột, xấu xí. Ta thấy người với thứ hồi hám này là cùng một ruột. Ngươi tránh ra. Ngươi dám động thủ với ta, ta sẽ không để bà lão này chạm vào Tiểu Ngôn. Lạnh quá. Tiêu Kỳ, Tiểu Ngôn tránh ra. Bà già, bà đã làm gì Tiểu Ngôn? Tứ chi cứng đờ, ý thức mơ hồ, độc nhập tâm phế. Muộn rồi. Người đang mưu đồ bất chính. Ta thấy người cố tình muốn hại nàng. Thái tử điện hạ, thuộc hạ đã để lạc bà điên đó, xin thái tử điện hạ trách phạt. Thôi Thần Y, Thôi Thần Y, bà không phải. Chẳng lẽ bà thật sự là thần y Bắc Nguyên? Đứa trẻ danh, vô giáo dục, có biết tôn ti trật tự không? Có thể học hỏi con rể nhà họ Tiêu không? Người mà ta cũng không mời được. Tên tiểu tử hôi hám này rốt cuộc dở trò gì? Thần Y có cách giải độc không? Có thì có. Nhưng mà, bà già, ngươi là sư phụ của Phương Thanh Vận, nàng ta có thể dùng vu cổ độc thuật này, ngươi chắc chắn cũng không thoát khỏi liên quan. Mau nói. Là Phương Thanh Vận. Quả nhiên, đúng là lúc nhỏ con nha đầu đó muốn bái ta làm sư phụ, nhưng ta thấy nó chấp niệm quá sâu nên không đồng ý. Độc này âm dương song sinh, cần dùng trí dương trí cương trần lòng huyết kết hợp với trí âm trí hàn trì nhân, chi huyết làm dẫn. Uống xong có chuyển biến rồi. Huyết mạch chân long. Điện hạ, ngài đang làm gì vậy? Lùi xuống. Ta là huyết mạch chân long, chỉ máu của ta mới cứu được Tiểu Ngôn. Chỉ máu của ta mới cứu được Tiểu Ngôn. Chủ thượng, chủ thượng, người bệnh cũng chưa khỏi, sợ tổn hại long thể. Mạng của ta là do Tiểu Ngôn cứu, chỉ một chút máu thôi, không đáng là gì. Thằng nhóc, ngươi dám cướp miếng cơm của ông mày, chán sống rồi phải không? Đưa đây. Chính là hắn, mang về. Thái tử điện hạ, bây giờ Vận Nhi là thái tử phi danh chính ngôn thuận của người rồi. Cô yên tâm, ta sau này nhất định sẽ đòi lại công đạo cho cô. Thái tử điện hạ, phải giữ lời hứa. Nhìn thấy khuôn mặt cô đã khiến ta buồn nôn. Nếu không phải vì Tiểu Ngôn, ta hận không thể bóp nát cô. Thái tử điện hạ, là Vận Nhi làm gì không tốt sao? Hôm nay là đêm tân hôn của chúng ta. Hôm nay ta thân thể hơi khó chịu, lang ba mở quê kê vài phương thuốc tầm bậy. Ta muốn thử xem sao. Xem ra thái tử điện hạ là đã tìm được Thôi Thần Y rồi. Ta nhớ cô là người sinh giờ âm, tháng âm năm âm phải không? Thái tử điện hạ muốn dùng máu của ta để giải độc cho Tiêu Mục Ngôn. Cô hiểu chuyện như vậy, nhất định sẽ không để ta thất vọng, đúng không? Người đâu? Mau đưa đến Tiêu phủ. Ngươi lại vì Tiêu Mục Ngôn mà đối xử với ta như vậy. Ta là thái tử phi do thánh thượng sắc phong. Nếu không phải cô dùng tính mạng Tiểu Ngôn uy hiếp, cô nghĩ mình là cái thá gì? Ta khuyên cô
vẫn nên an phận thủ thường, ngồi vững vàng cái ghế thái tử phi của cô, đừng đến khiêu chiến sự nhẫn nại của ta. Tiểu Ngôn, xin lỗi. Đều tại ca ca không chăm sóc tốt cho muội, tướng quân đừng lo lắng. Tiểu Ngôn đã uống thuốc giải rồi. Là Phương gia hay là thái tử, chắc hẳn tướng quân đã sớm đối với hoàng thất đại ngụy hận thấu xương, nhưng bây giờ không phải lúc hành động theo cảm tính. Cho dù là Phương gia hay thái tử, một khi biết được thân phận của tướng quân, sợ rằng sẽ càng bất lợi cho Tiểu Ngôn. Ngươi không phải Tiêu Kỳ. Ngươi giấu tên đổi họ đến Tiêu gia ta, cố ý tiếp cận Tiểu Ngôn, rốt cuộc là mục đích gì? Tiêu tướng quân luôn thận trọng, sao có thể không biết ta không có ác ý với Tiêu gia? Ta đã phái vài ám vệ, đều không thể điều tra rõ thân phận thật của hắn. Bây giờ gặp lại, hắn càng giống như biến thành một người khác. Xem ra thân phận người này không đơn giản. Ngươi muốn ta là ai thì ta chính là người đó. Nhưng ngươi chỉ cần biết ta sẽ không động vào Tiêu gia, càng sẽ không động vào Tiểu Ngôn là đủ. Ngươi đều biết những gì? Tiêu tướng quân mưu tính nhiều năm như vậy, thứ muốn đối với ta đều dễ như trở bàn tay. Ta nguyện ý giúp đỡ không phải vì ngươi, là vì Tiểu Ngôn. Hắn rốt cuộc tại sao rõ ràng biết thân phận của ta và Tiểu Ngôn lại không nói rõ? Ca ca, Tiêu Kỳ, hai người đang làm gì? Tiểu Ngôn tỉnh rồi, nàng tỉnh rồi. Ta cứ coi như lời ngươi vừa nói chưa từng nói qua. Sau này đừng ăn nói lung tung, đừng gây thêm rắc rối nào cho nhà họ Tiêu nữa. Giờ ta là thái tử phi do thánh thượng sắc phong, hoàng hậu tương lai của đại ngụy. Sao? Còn không hành lễ? Ta cứ nghĩ ngươi vì tham vọng địa vị cao để tự bảo vệ mình nên mới ngỗ ngược như vậy. Không ngờ ngươi thực sự muốn lấy mạng ta. Từ nhỏ ta đã cùng mẫu thân phiêu bạt khắp nơi, chịu hết nhục nhã. Ngươi vĩnh viễn không thể hiểu được nỗi thống khổ sống trong bóng tối đó. Không phải. Phương Thanh Vận mà ta từng quen biết không phải như vậy. Ngươi nghĩ năm đó ta tại sao lại giống ngươi, vào cung làm con tin? Chỉ là vì tên thừa tướng kia không đỡ để mấy đứa con trai của hắn chịu khổ mà thôi. Nhưng nếu không phải hắn đưa ta vào cung, ta cũng không có cơ hội gặp thái tử điện hạ. Ta chỉ muốn có được tình yêu của chàng mà thôi. Ta có gì sai? Ban đầu ta muốn cho người một cơ hội, nhưng chàng vì cứu ngươi lại nhẫn tâm lấy máu của ta làm rực dẫn. Ngươi đã thành thân rồi, tại sao ngươi còn dây dưa với chàng? Tại sao ngươi còn dây dưa với chàng? Tiểu Ngôn, muội có sao không? Tiêu Mục Ngôn, người vĩnh viễn không đấu lại được ta đâu. Vĩnh viễn. Độc phụ, dám làm muội muội ta bị thương. Ngươi muốn làm gì? Ta là thái tử phi, dù hoàng thượng đến cũng không được chạm vào nàng. Phương Thanh Vận, hãy dùng thân phận thái tử phi của ngươi hoàn thành việc cuối cùng cho ta đi. Ca ca cẩn thận. Thái tử. Ca. Có vẻ như ai đó muốn lợi dụng Phương Thanh Vận để Vu An, Tổ Gan, Tiêu Nhược Viễn cùng nhau mưu sát thái tử phi là tội chết. Ca, ta nhất định sẽ cứu huynh và Tiêu Kỳ ra. Bọn họ có đánh huynh không? Huynh có bị thương không? Bọn họ có làm gì huynh không? Tiểu Ngôn, hắn và Tiêu Kỳ cùng nhau mưu hại thái tử phi. Bằng chứng xác thực, ngày mai giờ ngọ sẽ bị xử trảm. Thẩm Dụ, ngươi thật khiến ta ghê tởm. Chỉ cần nàng ngoan ngoãn theo ta về phủ thành thân, chuyện quá khứ ta sẽ bỏ qua. Thả bọn họ ra. Tiểu Ngôn, muội đừng tin lời hắn, ngàn vạn lần đừng tin lời hắn. Tiêu Nhược Viễn, ngươi thật sự cho rằng ta không biết những chuyện ngươi làm sao? Điện hạ, thuộc hạ lần này đến Bắc Quyên tìm Thôi Thần Y, còn có thu hoạch ngoài ý muốn, sợ là có liên quan đến Tiêu gia. Nói có người từng thấy Thôi Thần Y 10 năm trước đã từng cứu chữa một nam một nữ bị thương nặng, vừa đúng với hai tàn dư tiền triều mất tích. Ngươi làm sao biết bọn họ có liên quan đến Tiêu gia?
Có người tận mắt nhìn thấy nốt ruồi hình con bướm trên vai cô gái đó và nốt ruồi trên người quận chúa mất tích trong cuộc biến, giống nhau như đúc. Tốt. Rất tốt. Ta muốn thưởng cho ngươi, ta muốn trọng trọng thưởng ngươi. Tạ thái tử điện hạ. Tất cả những kẻ dám làm hại tiểu ngôn đều phải học cách im miệng. Nếu không phải để mặt tiểu ngôn, ngươi nghĩ thân phận giữ nghiệt tiên triều của ngươi có mấy cái đầu đủ để chém. Ta đi với ngươi. Không được. Ta đi với ngươi, nhưng ta còn muốn gặp phu quân ta một lần. Mau đến đây. Tên ăn mày hôi thối tự vẫn rồi. Tiêu Kỳ. Xác định chết rồi. Chắc chắn chết. Điện hạ. Kéo ra ngoài. Cho chó ăn. Tiểu ngôn, nàng biết không? Ta chờ ngày này đã lâu lắm rồi. Tiểu ngôn, nàng cuối cùng cũng tỉnh. Đừng lại gần ta. Đừng phí sức nữa. Kim châm, ngân châm của nàng, phi tiêu ám khí, ta đã cho người tiêu hủy hết rồi. Làm nữ nhân của ta, ta sẽ không để nàng phải lo lắng sợ hãi. Càng không có ai hãm hại nàng. Thả ta ra, nếu không ta sẽ chết trước mặt người. Chủ thượng thứ tội, sự việc cấp bách, thuộc hạ chỉ có thể cố gắng hết sức. Không sao, người đã được sắp xếp vào rồi, đã thâm nhập vào cung. Phát tín hiệu. Công thành. Vâng. Thả ta ra, nếu không ta nhất định sẽ chết trước mặt người. Tiểu ngôn, nàng hãy bỏ dao xuống trước. Chúng ta có chuyện từ từ nói. Nàng muốn gì, ta cũng đồng ý. Ta muốn Tiêu Kỳ. Ngươi có thể để hắn sống lại sao? Tiêu Kỳ. Tên chó chết này rốt cuộc có gì tốt? Ta đã làm nhiều chuyện như vậy vì nàng. Nàng đỡ lòng nào đối xử với ta như vậy? Bởi vì ngươi vẫn luôn biết nỗi hận thù giữa chúng ta. Không phải như vậy. Không phải như vậy. Không phải như vậy. Không thể nào. Những kẻ biết chuyện đó ta đều đã tự tay. Tiêu Nhược Viễn. Ngươi nói yêu ta, nhưng lại biết rõ giữa chúng ta có mối thù giết cha. Không phải như vậy. Không phải như vậy. Ban đầu ta định sau khi mọi việc thành công sẽ nói cho muội sự thật, nhưng giờ muội đã gặp đại nạn này. Chuyện này không thể không nói. Đây là Ngọc Tỷ Thái tử. Năm đó ta được tiên triều thái tử ủy thác bảo vệ muội chạy nạn. Đại Ngụy Hoàng đế vẫn luôn âm thầm truy sát ba chúng ta, nhưng hắn dù thế nào cũng không ngờ tới giờ chúng ta đang sống ngay trước mắt hắn. Vậy nên huynh không phải muốn mưu phản, huynh muốn phục quốc. Quận chúa, thù phục quốc không thể không báo. Không phải. Tiểu ngôn, nghe ta nói, nếu có thể, ta thà không làm thái tử này. Tiểu ngôn, chúng ta đi thôi. Ta đưa nàng ra khỏi cung. Ta nhất định sẽ bảo vệ nàng cả đời. Tuyệt đối không để bất kỳ ai biết thân phận của nàng. Đi thôi. Cha ngươi đã giết cha ta. Ngươi còn hại phu quân ta. Ngươi còn muốn ta đi cùng ngươi sao? Cha ngươi giết cha ta. Ngươi còn hại phu quân ta. Ngươi còn muốn ta đi cùng ngươi. Ta thật sự không muốn như vậy. Hoàng đế Bắc Nguyên xông vào cung rồi. Vào hộ giá. Thẩm Dụ, ta muốn mạng của ngươi. Buông ra. Tiểu ngôn đừng buông ta ra. Ta sẽ đưa nàng ra ngoài. Tiêu Kỳ. Tiểu ngôn. Được thôi, tên ăn mày hôi hám, giấu cũng kỹ đấy. Hoàng đế Bắc Nguyên sao? Ghê gớm. Tiểu ngôn. Được thôi, tên ăn mày hôi hám, giấu cũng kỹ đấy. Hoàng đế Bắc Nguyên sao?
Ghê gớm. Tiểu Ngôn, nàng thấy chưa? Hắn ta chính là một tên lừa đảo. Chỉ có ta mới thật lòng với nàng. Buông nàng ra, ngươi còn cơ hội. Ngươi im miệng. Nếu không phải vì ngươi, ta và Tiểu Ngôn đã sớm thành phu thê. Chấm nói lại lần cuối. Buông nàng ra. Thẩm Dụ, ta chưa từng muốn ngươi. Tiểu Ngôn, trước đây chúng ta tốt như vậy, chẳng lẽ nàng quên hết rồi sao? Ta từng xem ngươi là bạn tốt nhất của ta. Nàng có thể nói cho ta biết, nàng có chút nào có tình cảm với ta không? Chưa từng. Trước giờ ta vẫn nghĩ Phụ Hoàng sẽ xuyên đăng chính sự, nhưng không ngờ ông ấy chỉ coi đó là biểu tượng quyền lực. Ông ta tàn bạo như vậy. Nếu biết thân phận nàng sẽ chết. Phụ Hoàng ta tàn bạo như vậy. Nếu biết thân phận của nàng sẽ chết. Nàng có biết không? Cảm ơn ngươi đã bảo vệ ta. Xin lỗi. Nàng không sao chứ? Tiêu Mục Ngôn, kiếp sau sẽ không gặp lại nàng nữa. Thẩm Dụ, bên kia có động tĩnh, nhanh lên. Hôm nay nhất định phải lấy đầu Bắc Nguyên Hoàng đế. Đúng rồi. Huynh ta thế nào rồi? Yên tâm, không sao. Người sẽ luôn ở đây, đúng không? Tiểu Ngôn, xin lỗi. Trước giờ ta không nói cho nàng biết thân phận của ta là bởi vì ta đã nói rồi, ta không quan tâm ngươi là ai. Ta chỉ muốn người sống. Tướng ra, phía trước có một cái sân để tiểu nhân dìu ngài đi nghỉ. Lạc Tiêu, Tiêu Kỳ, ta vẫn đánh giá thấp tên phế vật nhà ngươi. Không ngờ ngươi lại là Bắc Nguyên Hoàng đế đã mất tích mấy tháng nay. Nếu các ngươi có thể lấy được đầu của Bắc Nguyên Hoàng đế, nhất định sẽ được thăng quan tiến chức. Hữu tướng đại nhân, ngài không dám gặp ta sao? Không ngờ Tiêu gia các ngươi vẫn còn sống sót đến bây giờ. Thiết kế thái tử giết Phương Thành Vận, Vũ An ta và Tiêu Nhược Viễn cũng là chủ ý của ngươi sao? Thái tử điện hạ, nếu muốn có được Tiêu Mục Ngôn, thần có một kế. Thái tử phi là con gái ruột của ngươi. Ngươi chắc chắn đỡ làm vậy sao? Thần xin thề nguyện trung thành với điện hạ và hoàng hậu. Kế hoạch một mũi tên trúng hai đích này nhất định có thể giúp điện hạ loại bỏ cái gai trong mắt là Tiêu Kỳ. Ta thấy ngươi càng muốn loại bỏ Tiêu Nhược Viễn hơn. Tiêu Nhược Viễn, ta và ngươi tranh đấu bao nhiêu năm, đến bây giờ không ngờ ta lại thua. Nhưng ta tuyệt đối không cho phép đại ngụy rơi vào tay kẻ khác. Cẩn thận. Tiểu Ngôn, Tiểu Ngôn, đau không? Đau không? Nếu đau thì cắn ta đi.
Đừng động. Đây là thuốc trị thương tốt nhất, do Thôi Thần Y để lại. Sẽ nhanh khỏi thôi. Ta vẫn quen hơn vẻ ngang bướng của nàng. Chúng ta đã từng gặp nhau, đúng không? Nếu không có nàng, sẽ không có Tiêu Kỳ của ngày hôm nay. Cửu ca ca, Cửu ca ca, Cửu ca ca, muội cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp lại Huỳnh nữa. Cửu ca ca, sao muội lại ở đây? Cửu ca ca, Huỳnh đã đánh bại Đại Ngụy, tại sao còn chưa về Bắc Uyên? Khoảng thời gian Huỳnh biến mất, muội rất lo lắng. Người chính là Tiêu Mục Ngôn. Người biết ta. Tuy trước kia người đã cứu Cửu ca ca, nhưng bây giờ người cũng nên biết thân phận của Cửu ca ca. Cửu ca ca đường đường là tân quần Bắc Uyên, không thể nào ở lại Tiêu gia các ngươi làm cái gì mà ở rể. Đủ rồi, Sở Ngưng Xương, chuyện này không đến lượt muội lên tiếng. Cửu ca ca, ta bảo muội đi đi, ngay lập tức. Ngày mai ta sẽ quay lại. Cửu ca ca vẫn nên quay về đi, trời đã tối rồi, ta muốn nghỉ ngơi. Tiểu Ngôn đang ghen rồi. Người mới ghen. Cửu ca ca vẫn nên quay về đi, trời đã tối rồi, ta muốn nghỉ ngơi. Tiểu Ngôn đang ghen rồi. Người ghen. Ngươi làm gì vậy? Vết thương đau. Không có Cửu ca ca, chỉ có Tiêu Kỳ. Ta còn chưa biết người tên gì, cứ gọi là Tiêu Kỳ đi, ta muốn biết tên thật của ngươi. Lục Kiều. Ngươi hình như cũng là hoàng đế, sao lại lấy cái tên bình thường như vậy? Là Lục Cửu Châu. Phụ vương ta năm đó tuy chỉ là một phiên vương, nhưng lại lo lắng cho muôn dân Cửu Châu. Tiên đế không có con nối dõi, tất cả tống thất hoàng gia có người kế vị đều có thể tham gia tranh cử ngôi vị thái tử. Phụ vương rất kỳ vọng vào ta, nhưng không ngờ năm ta 10 tuổi, trên đường vào kinh bị kẻ ác ám sát. Lục Cửu Châu. Phụ vương rất kỳ vọng vào ta, nhưng không ngờ năm 10 tuổi, trên đường vào kinh bị kẻ ác ám sát. Quận chúa, chúng ta sắp tìm được Thôi Thần Y rồi. Quận chúa, ta chỉ biết lúc đó ta sốt cao không dứt, hôn mê bất tỉnh. Sau đó thì không nhớ gì nữa. Không nhớ cũng không sao, chỉ cần ta biết là nàng là đủ. Ngươi không ngại ta là người mà bọn họ gọi là tàn dư tiền triều. Bọn họ ta đều đối phó được, chẳng lẽ lại không trị được nàng? Vậy ngươi không sợ sau này có người nói ngươi sắc lệnh chí hôn? Ta cam tâm tình nguyện. Ngươi đã làm gì Kiều ca ca? Tại sao huynh ấy không muốn gặp ta? Kẻ trước dám động thủ với ta đã bị Kiều ca ca rạch mặt. Kiều ca ca không thể nào làm hại ta. Nếu không có ta, sẽ không có Kiều ca ca của hiện tại. Nếu không có nàng, sẽ không có Tiêu Kỳ của bây giờ. Ngươi có ý gì? Ta là ân nhân cứu mạng của Kiều ca ca, là hoàng hậu tương lai của Bắc Uyên. Ân nhân cứu mạng? Đúng vậy, năm đó Kiều ca ca bị trọng thương. Nếu không phải ta và ca ca đưa huynh ấy đi tìm Thôi Thần Y, huynh ấy đã trúng độc bỏ mạng rồi. Ngươi cứu hắn ở đâu? Ngươi là cái thá gì? Tại sao ta phải nói cho ngươi biết? Ta muốn đi tìm Kiều ca ca. Tránh ra. Đau sao? Cắn ta đi. Tại sao lại là Sở Ngưng Xương? Cảm giác này là băng phách dương hồn độc. Là băng phách dương hồn độc. Cửu ca ca,
Ai cho phép muội vào đây? Ra ngoài. Cửu ca ca, huynh sao vậy? Từ khi huynh quen biết Tiêu Mục Ngôn, huynh luôn mắng muội. Có chuyện gì? Cửu ca ca, khi nào chúng ta về Bắc Nguyên? Lúc trước không phải đã nói, đợi huynh xuất chinh trở về chúng ta sẽ thành hôn. Thành hôn? Cửu ca ca sao huynh có thể quên? Huynh đã hứa với ca ca của muội rồi, đó là tiền đề hứa. Ta chưa từng thừa nhận. Hay là huynh thật sự thích Tiêu Mục Ngôn đó? Đúng là vậy thì sao? Được, nếu Cửu ca ca thích, vậy thì cứ đưa về Bắc Nguyên. Phong làm tiểu phi hay tiểu tần gì đó là được. Không để ý. Muội đang dạy ta làm việc à? Ngưng Sương không dám. Ngưng Sương là hoàng hậu tương lai của Bắc Nguyên, đương nhiên phải học cách chia sẻ nỗi lo cho Cửu ca ca. Hoàng hậu, cô, Cửu ca ca, huynh đang làm gì vậy? Người năm đó cứu ta, thật sự là cô và ca ca cô sao? Sở Ngưng Sương, đừng tưởng ta cho cô chút ân huệ, cô liền có thể mơ tưởng làm bướm khôn bướm đậu lên đầu con chim. Cút. Người năm đó cứu ta, thật sự là cô và ca ca cô sao? Chẳng lẽ Cửu ca ca đã phát hiện ra gì sao? Vậy ngươi đã cứu hắn ở đâu? Năm đó hai huynh muội kia sau khi khỏi liền lặng lẽ rời đi, sau đó không còn tin tức gì nữa. Chẳng lẽ Tiêu Mục Ngôn chính là... Không thể nào. Tiêu Mục Ngôn, người vĩnh viễn cũng không đấu lại ta. Vĩnh viễn. Nên chăng băng phách dương hồn độc trong người ta? Vẫn chưa. Tiểu Ngôn, Tiểu Ngôn, lạnh quá. Không sao đâu. Băng phách dương hồn độc vẫn chưa được giải đúng không? Cố gắng thêm chút nữa. Cố gắng thêm chút nữa, được không? Băng phách dương hồn độc sau này mỗi tháng đều sẽ phát tác. Phương thuốc này rốt cuộc không phải kế lâu dài. Muốn loại bỏ dư độc, sợ rằng... Thần y cứ nói, sợ rằng cần phải phong bế kinh mạch của phu nhân. Theo ta bế quan 7749 ngày, ngày ngày châm cứu bằng kim bạc, ngâm tắm bằng thuốc. Bà có mấy phần nắm chắc? 7 phần. Hiện giờ Phương Thanh Vận đã chết, chúng ta làm sao tìm được người trí âm trí hàn kia? Nhìn chừng Sở Ngưng Sương, ý ngài là... Các nạn nhân đang xem phim tạp kịch ngắn xuyên không? Vâng, thuộc hạ lập tức đi làm. Cửu ca ca chẳng lẽ thật sự nhẫn tâm dùng ta làm dược dẫn? Cửu ca ca, cô muốn đi đâu? Thôi Hỏa Ninh. Ta điện tình cô là hậu nhân của Thôi Thị, cho nên mới mắt nhắm mắt mở. Thật sự cho rằng ta dễ lừa gạt sao? Cửu ca ca, huynh làm sao vậy? Ta là Ngưng Sương, năm đó Sở Ngưng Sương cứu huynh. Năm đó có thể tận mắt nhìn thấy dấu ấn trên vai Tiểu Ngôn. Ngoài ta và Tiêu Nhược Viễn, chỉ có người Thôi ra. Thì ra huynh đều biết, cô và ca ca cô từ nhỏ đã say mê thuật vũ cổ. Chắc hẳn băng phách dương hồn độc của Phương Thanh Vận cũng là do hai người gây ra sao? Phải. Ta vì cùng Phương Thanh Vận dùng vũ cổ kết giao, nên mới bị Thôi bà đuổi khỏi nhà. Nói, các người còn hại bao nhiêu người vô tội. Cửu ca ca đã biết sự thật, giết ta là được. Cần gì phải làm nhục ta như vậy? Ta chưa từng giết phụ nữ. Muốn dùng máu của ta cứu sống Tiêu Mục Ngôn, không thể nào. Muốn chết. Ca ca cô đã nhận tội và bị xử, nhưng cô phải sống cho tốt. Ta muốn cô ở trong ngục này ngày làm việc thiện tích đức, sám hối cho tội lỗi của mình. Ta nguyện ý đi tìm Thôi thần y, dù chỉ có 7 phần nắm chắc. Ta cũng phải đi, Tiểu Ngôn. Vì ta không muốn xa người. Ta sợ vạn nhất có ngày ta chết, người lại biến thành tiểu khất cái, sẽ không có ai cứu người nữa. Nàng còn nợ ta 1 vạn lượng hoàng kim, sao có thể chết? Đợi ta trở về. Tiêu Kỳ, trước đây ta nợ người tất cả. Ta muốn dùng một thân thể khỏe mạnh để trả.
Chủ thượng. Không sao. Tiểu ngôn thế nào? Tiểu khất cái,